Xin chào các bạn. Hôm nay mình trình bày cách nấu xôi bằng nồi cơm điện. Quá đơn giản như câu nói, dễ như cơm bữa, nhưng có đôi khi cùng các kết quả lại đi lanh hoanh cho đời mỏi mệt. Xôi mình chỉ cần là không có bị cháy, không có bị sít ở đáy nồi, hạt xôi không có bị nát, không quá nhão hoặc quá khô cứng. Đậu phụng cũng phải mềm, không nát, chỉ có vậy thôi. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi cách nấu của mình. Mình xài 500g nếp và 200g đậu phụng. Đậu phụng thì mình lựa cái hạt nó còn nguyên vỏ lụa nó. 2 bao đậu phụng mình lựa ra được 200g á. Nếp đem vo sạch. Mình chỉ cần vo sạch chứ không cần chà xát để mà tới khi nước trong, không cần thiết như vậy. Bởi vì mình chỉ vo như vậy mình nấu cũng rời không có dính cục. Nếp vo xong thì mình ngâm trong nước khoảng là 4 giờ đồng hồ. Bạn không muốn ngâm đem nấu liền cũng được, nhưng mà tại vì đậu phụng thì bắt buộc phải nấu chín trước. Trong thời gian nấu đậu phụng thì tại sao mình không ngâm nếp đi cho nó nấu nhanh hơn. Đậu phụng cũng giống như nếp là mình đem rửa sạch, rửa nhẹ nhàng chứ không thôi nó tróc cái vỏ mình lựa hết hơi ra, nhẹ thôi. Xong rồi thì nếp với đậu mình cũng để ráo trước khi mình đem vô nấu cho nó chính xác. Mình đổ nước chứ ví dụ như là bạn mình để đó mình đổ vô rồi mình nước coi chừng sôi nó nhão á, mình sẽ đổ vô đây bỏ vô cái nồi Instant Pot mình nấu. Bạn có nấu nồi nào cũng được, không quan trọng. Thì mình đổ vô 1,5 cốc nước, nửa muỗng cà phê muối. Ôi chà, cái nắp sao bụi không à. Rồi mình nấu slow cook 4 tiếng đồng hồ. Bạn có thể nấu nồi thường rồi sôi lên rồi cái mình riu lửa cho đến khi nào hạt đậu nó mềm mà thôi, không có biết bao nhiêu giờ, tùy cách nấu của bạn. Sau khi mà mình nấu mình muốn biết là hạt đậu nó đã chín chưa. Tại vì nhìn thì nó tròn quĩnh vậy, đâu có biết là nó chín hay là chưa. Thì mình đem mình bóp nó vô cái tay. Cái chị nó chỉ rách áo rồi. Bóp nó để mà mình bóp ra mà nó dễ như vậy là nó chín rồi. Bóp mà ví dụ như nó còn lục cục là nó chưa chín. Xong rồi thì mình đổ nó ra cái rổ để cho nó xối lại. Đổ cái nước nó đi. Mình xối lại cho nước cho nó sạch cái màu mè 3 cái hạt đậu mà không bị nát ra, cho nó sạch sẽ. Để nếu mà các bạn muốn nấu cái hạt xôi mà nó trắng thì mình làm sạch nó, còn không thôi có nhiều người họ xài luôn cái nước Bên nếp cũng vậy, mình cũng xả nếp, tại vì mình ngâm trong thời gian 4 tiếng nấu. Bên kia thì bên này thì mình cũng ngâm 4 tiếng. Tại vì mình nấu slow cook nha, chứ nếu mà các bạn luộc thì chừng vài 10 phút, 15-20 phút thì nó đã chín rồi. Rồi mình để ráo rồi thì bây giờ mình đem vô cái nồi cơm điện mình nấu. Mình bỏ vô 1 muỗng cà phê, mình quẹt ở dưới cái đáy cho nó lát khỏi, không cần lót gì nha. Có nhiều người thích bày vẽ ra đủ thứ nấu lót tùm lum, mình thấy đâu cần lót, nó cũng đâu có dính đâu, chỉ cần tí dầu vậy thôi. Xong rồi thì mình cho vô nửa muỗng muối. Muối này là muối biển, có thể là chỉ 1/3 muỗng thôi, chứ nếu mà các bạn ăn ngọt thì mình sẽ ăn ngọt thì mình chỉ bỏ vô 1/3 muỗng muối thôi, 1/3 muỗng cà phê. Bởi vì hồi nãy đậu phụng mình luộc mình cũng có nửa muỗng muối rồi. Rồi mình ăn kèm thêm món mặn món gì nữa. Bây giờ thì bỏ đậu phụng vô, nếp xong, dầu xong. Dầu thì lót ở dưới rồi, các bạn có thể bỏ vô là 1 muỗng canh dầu, 2 muỗng canh. Nếu mà muốn béo nhiều thì 2 muỗng canh cho nó bóng lên, chụp hình nó đẹp lên thì bỏ nhiều, còn mình bỏ thì cỡ 1 muỗng canh thôi. Nước sôi phải là nước sôi nha, là 300g, chính xác là 300g. Các bạn cũng tùy theo cái nếp của bạn ngâm như thế nào hay là thế nào thì mình
Bạn thấy không, mình đổ thì nó chưa, nước nó cũng chưa lên lắm á, nó chỉ hơi sát sát cái mặt thôi, tại vì nếp mình đã ngâm rồi. Bây giờ làm rõ vô nồi mình dễ lắm, chỉ bấm ra rồi, không có set up gì hết, bấm như nấu cơm á, mình tính giống như nấu cơm thôi. Đó, cái lò của các bạn nấu cơm như thế nào thì bấm như vậy thôi. Rồi sau khi mà nó chín rồi á thì mình dỡ nồi ra, mình coi thử. Xới rồi gì cũng nhẹ nhẹ nha, chứ không thôi là nó nát hoạt động, nó vỡ cái vỏ ra. Nếu mình ăn ở nhà nó vỡ ra khỏi nhai thôi, đâu có sao, tại mình làm YouTube mà mình sợ nó vỡ ra thì dòm xấu. Thực ra nó cũng chín rồi à, mình cũng không cần bấm thêm, nhưng mà nếu mà các bạn muốn bấm thêm á thì bấm thêm lần nữa. Là nếu mà bạn thấy nó chưa chín, hoặc đậu bạn luộc chưa chín, hoặc là nếp nó thế nào đó nó chưa chín á, thì các bạn có thể bấm thêm. Mình á thì dù sao đây nữa, thôi kệ, nó đâu có mắc mát gì, mình cũng bấm nấu thêm 5 phút nữa. Đó, bạn thấy hạt nếp nó chín rồi, không có cần mà nấu thêm, nhưng mà kệ, mình nấu thêm 5 phút. Bấm một cái từ lẽ ra nó 15 phút, nhưng mà lần thứ nhì thì nó chỉ nó hiện lên 5 phút thôi. Nó giống như là reheat á, nó giống như hâm lại thôi. Rồi sau 5 phút mở ra, bây giờ cái hạt nếp nó hơi vàng vàng hơn. Bạn có thể ăn xôi này với lại muối, đường, hay là mè, đậu phụng, hay là bất cứ cái nốt nào bạn thích. Bạn cũng có thể ăn với lại chà bông, tôm, xúc xích ra cái gì á, bất cứ cái gì thích ăn thì ăn. Có thể là mình ăn như muốn ngọt, cũng có thể ăn như muốn mặn. Nhà mình á, thì mình chia ra làm hai, nửa mặn nửa ngọt. Người nào cử đường á, thì bỏ chà bông, xúc xích, chả rồi ăn. Nó đơn giản không? Mà nói thiệt các bạn thấy cách nấu đơn giản vậy chứ kết quả nó vừa ý lắm. Hạt xôi nếp bữa này là mình mua cái bao nếp là 25-50 pound gì đó. Cái loại ba cô gái á, cũng chẳng có gì đặc biệt, chẳng phải là nếp hương, nếp gì hết á. Rồi bây giờ thì mình làm muối, đậu phụng, mè. Mình làm 3 cái đậu phụng, 3 muỗng canh đậu phụng, 1 muỗng canh mè. Tất cả là đồ này mua họ rang sẵn thôi, có làm cho lẹ. Rồi 1 muỗng canh đường, 1/4 muối, 1/4 muỗng cà phê. Bỏ vô máy bấm cái rạc là nó hơi dập nát ra, mình rải lên trên để chụp hình thôi, chứ còn đúng ra mình ăn ai thì ai muốn ăn nhiều thì bỏ nhiều, ai muốn ăn ít thì bỏ ít thôi. Đơn giản ha. Đó, nấu bạn có thể là nấu thẳng luôn, không cần ngâm nếp. Đậu phụng mình cũng luộc, nhưng mà vì cái thời gian mình luộc đậu phụng á, mình sẵn mình để mình ngâm nếp luôn thôi. Rồi nhìn kỹ thì bây giờ sẵn mình nói cái chuyện về, tại vì mình có rất là nhiều người cho rằng xôi là phải hấp mới gọi là xôi, còn nấu trong nước á thì họ gọi là cơm nếp. Thực ra chỉ có một số vùng miền họ gọi cơm nếp, chứ ở quê mình á, miền Trung, Đà Nẵng, Quảng Nam á, thì không bao giờ mình gọi là cơm nếp ấy. Mình chỉ gọi là hoặc là gạo hoặc là nếp, chứ không có nói gạo nếp. Rồi nấu cơm á, hoặc là cơm hoặc là xôi, chứ không có gọi cơm nếp. Dù gạo thì nấu thành cơm, nếp thì nấu thành xôi, bất luận cái phương pháp nào. Ví dụ bây giờ có cái món xôi gà, mặc dù xôi gà nấu trong nước gà, chúng tôi vẫn gọi nó là xôi gà, chứ chưa bao giờ mà gọi là cơm nếp gà. Mà tôi còn có nghe có người nói là thổi cơm thay vì nấu cơm.
Đó là cách nói của vùng miền thôi, chứ không có bắt buộc cái phương pháp là nấu với cái nồi cơm điện là không có được quyền gọi là xôi. Mà tôi thấy rất là nhiều cái nơi họ chỉnh sửa là nếu là mình nấu nồi cơm điện thì đây là cơm nếp chứ không phải là xôi. Thì đó là vâng dạ của một cái vùng miền khác, chứ không phải là Quảng Nam, Đà Nẵng nói như vậy. Nói ví dụ bây giờ mà nấu xôi đậu phụng, nấu nồi cơm điện mà chỉnh sửa là nói là cơm nếp nấu nồi cơm điện mới gọi là đúng, thì xin thưa đó là không phải cách gọi ở Quảng Nam, Đà Nẵng. Có nơi gọi đậu phụng á, quê mình á, thì gọi đậu phụng, không gọi đậu phụng, không gọi đậu phộng, tức là chữ phê hát ONG mà gọi là phụng, dầu phụng, đậu phụng, chứ không gọi đậu phộng nữa. Cũng có những cái nơi họ không gọi là đậu phụng, đậu phộng mà họ gọi là củ lạc. Đâu có bắt buộc được phải nói cho người đúng cái vùng của mình rồi mới gọi là đúng đâu. Mỗi nơi họ có quyền gọi. Bây giờ mình nấu xôi với nồi cơm điện, mình vẫn gọi là xôi với nồi cơm điện, chứ mình không gọi là cơm nếp. Rồi vừa rồi á, mình cũng có một cái vấn đề nữa là có một vị khán thính giả, cái video mà mình làm bánh cam bánh lâu lắm rồi, cả năm trước luôn, tự nhiên cái vị khán giả đâu lôi lên chạy vô mắng mình, nói mình là đồ cái thứ nô bọc Bắc Kỳ, nói mình là nô bọc Bắc Kỳ, bắt chước Bắc Kỳ mà gọi bánh cam là lúc lắc. Mình mới nói, mình giải thích lại là mình nói là mình gọi bánh cam là lúc lắc bao giờ, mình chỉ để là bánh cam lúc lắc, tức là chữ lúc lắc của mình nó như là một cái tính từ thôi, nghĩa là danh từ là bánh cam, rồi nó có tính cách lúc lắc là bởi vì cái nhân của nó, mình muốn quảng cáo là mình làm cái món đó, mình nhân nó tách ra, khi mình lắc á, thì mình nghe cái tiếng lúc lắc thôi, chứ đâu phải mình đặt vậy mà vị đó vô chửi mình là cái đồ cái thứ nô bọc. Ôn màng nghe cũng mắc cười thiệt á. Thôi thì cũng vài ba dòng tâm sự với cùng quý khán thính giả, mình xin dừng ở đây. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Bye bye.